Mến chào các bạn. Hiện nay trên mạng xã hội đang bùng nổ trào lưu review phim và nhận được sự ủng hộ của người xem với lượng view và lượng tương tác vô cùng lớn. Review phim không phải là một nội dung quá mới mẻ, thậm chí nó còn là một chủ đề đã cũ và được thể hiện bằng nhiều hình thức như là viết bài review, chia sẻ qua vlog. Trào lưu review phim sớm đã nở rộ trên mạng xã hội khi thay vì dành 120 phút xem hết một bộ phim thì nay bạn đã có thể đi xuyên suốt từ A đến Z cả một tác phẩm điện ảnh chỉ với chưa đầy 10 phút. Vậy thì điều gì đã làm bùng nổ trên mạng xã hội với các video review phim được đăng tải thời gian gần đây? Nào, mình cùng tìm hiểu trào lưu này và cùng xem thử các mặt lợi hại của nó với nền công nghiệp điện ảnh như thế nào ha. Trước tiên là định nghĩa về review phim nó là cái gì. Với mức độ phủ sóng mạnh mẽ của các trang phim ảnh, chắc hẳn bạn đã bắt gặp rất là nhiều video dài từ 5 đến 10 phút với nội dung tóm tắt lại các diễn biến chính của một bộ phim, không kể đó là phim đã công chiếu hay mới chỉ ra được vài season, tất cả đều có thể được review. Những video như vậy đang được đăng tải liên tục với tần suất 3 video một ngày, đi kèm với chúng luôn là tiêu đề giật tích hoặc chia nhỏ thành nhiều phần để thu hút sự chú ý và tò mò của người xem trong cuộc sống thường ngày. Review phim của thời hiện đại không còn dừng ở khái niệm review, xem và nhận xét nêu quan điểm nữa. Việc hóa một cách chính xác nhất của khái niệm review phim theo kiểu mới này, đó chính là sự tóm tắt ngắn gọn những nhịp phim đắt nhất với thời lượng từ 5 đến không quá 15 phút. Từ phim thời cổ chí kim cho đến những phim vừa ra rạp đều được người dẫn chuyện tua nhanh và nắm được nội dung như vừa trải qua hàng giờ đồng hồ cày phim trước màn hình máy tính. Ngành công nghiệp này đã về Việt Nam từ lâu, nhưng gần đây nó lại được nở rộ thông qua một số fanpage chuyên dịch và tóm tắt phim Trung Quốc để phục vụ cho đối tượng khán giả bận rộn. Và rồi lượng người xem ngày một đông, nhu cầu về thể loại phim cũng được mở rộng ra. Từ phim châu Á đến phim châu Âu, châu Mỹ đều lần lượt cập nhật trên Newsfeed. Công việc của những nhà review chính là biên tập lại nội dung của một bộ phim với thời lượng ngắn nhất có thể, cắt ghép và dựng lại video từ suột có sẵn trên mạng, thu âm giọng đọc của người dẫn chuyện sao cho người nghe có thể nắm được thông điệp của bộ phim chỉ sau vài phút ngắn ngủi. Một cách tóm tắt phim đậm chất Việt Nam như thế đã dần trở thành món ăn quen thuộc trên mạng xã hội. Từ đó dấy lên suy nghĩ vì sao phải bỏ 120 phút trong rạp, trong khi đơn giản hơn là ngồi trước màn hình máy tính với hàng loạt các fanpage chuyên review phim. Tuy nhiên, nếu đào sâu hơn vào nội dung thì review có nghĩa là sự đánh giá và cảm nhận của người xem về một bộ phim một cách khách quan nhất, có cả ý kiến tích cực và tiêu cực. Trong khi đó, rõ ràng trào lưu này chỉ lấy danh nghĩa giới thiệu đến mọi người để đang lan rộng các video spoil, kể hết toàn bộ câu chuyện làm mất đi yếu tố bất ngờ. Bởi vậy, câu hỏi được đặt ra là có nên tiếp tục ủng hộ trào lưu review phim phát triển? Xét về mặt tích cực của trào lưu review phim thì đầu tiên ưu điểm dễ thấy nhất là dạng video này phù hợp với những người bận rộn, muốn tìm nội dung giải trí hấp dẫn nhưng không mất quá nhiều thời gian, không cần phải dành hàng giờ đồng hồ để theo dõi trọn vẹn mà vẫn nắm được những diễn biến chính trong vài phút đồng hồ, khiến trào lưu review phim trở thành những món ăn tinh thần được ưa chuộng. Nó thực sự là lựa chọn lý tưởng cho những giờ nghỉ giải lao ngắn ngủi trước khi quay trở lại với guồng quay công việc, học tập. Phải thừa nhận rằng xem review phim tiết kiệm vô số thời gian và tiền bạc. Bạn chỉ cần mất vài phút để quyết định có muốn thưởng thức trọn bộ tập phim này hay không, thay vì dành 120 phút rồi thất vọng tràn trề bởi không như mình tưởng tượng. Một điểm nữa khiến cho review phim ăn khách như ngày nay, đó chính là sự phong phú về thể loại phim, thời gian xem phim bất kể mọi khung giờ nào trong ngày, với số lượng tác phẩm điện ảnh mà bạn có ở trong tay trở nên đồ sộ. Thêm vào đó, các clip theo trào lưu review phim có tính giải trí cao. Một số kênh lớn có cả đội ngũ sản xuất chuyên nghiệp từ khâu viết lời bình, tự thu dòng đọc hoặc là làm biến âm để tăng tính độc đáo mới lạ. Đồng thời họ cũng làm nổi bật các tình huống hài hước hoặc là éo le nhất của bộ phim và đặt lời bình, câu hỏi nhằm gây cười, gây tranh cãi, từ đó thu hút về lượt xem, bình luận và tương tác khủng. Một điểm mạnh khác mà mình thấy là rõ ràng không có một trang báo nào dám đề cập đến, đó chính là phần doanh thu của các bộ phim bị review. Thông thường một bộ phim sau khi kết thúc vòng đời chiếu rạp và phát hành rộng rãi tầm 1 đến 2 năm sau thì hầu như rất ít người tìm xem lại, hoặc là có muốn tìm xem cũng không biết tìm đâu, nhất là tại Việt Nam. Chưa kể có những bộ phim cách đây 5 đến 10 năm thì nếu không bị review thì coi như không ai để ý tới. Một nhà làm phim cho dù là đạo diễn, diễn viên hay là ekip hậu kỳ thì cũng không nằm ngoài mong ước đưa tác phẩm của mình đi thật xa, càng nhiều người tiếp cận càng tốt. Nếu tự nhiên vài ba năm sau mình lại lên sóng thì không có cái miếng, ít ra cũng vớt được cái tiếng. Tín đồ yêu phim thật sự sẽ từ đó tìm ra các tác phẩm trọn vẹn để xem, còn không thì họ cũng biết được là có một bộ phim hay ho như vậy đã từng tồn tại. Vì nếu 10 năm sau mà còn thu được doanh thu thì có chăng lúc này nhà phát hành phim họ hưởng thôi, chứ còn đợi chia lại cho diễn viên và ekip thực hiện chắc 8 kiếp sau còn chưa thấy. Đó là lý do mình đưa ý kiến này cuối cùng, vì nó nhập nhằng giữa tiêu cực và tích cực. Còn về mặt tiêu cực của trào lưu review phim thì mặc dù có một vài khía cạnh tích cực nhưng thực tế lại đang cho thấy trào lưu review phim có quá nhiều hạt sạn, khiến nó bị lên án gay gắt bởi các mọt phim chân chính. Vấn đề nghiêm trọng nhất là việc các video quá ngắn khiến cho cốt truyện bị cắt bỏ, lắp ghép lộn xộn khiến cho người xem hiểu sai hoàn toàn nội dung phim. Ngoài ra còn có một list các lỗi nhỏ như là gọi tên nhân vật, chuyển hẳn cách gọi nhân vật thành ông luật sư, cô tóc vàng, hoặc là việc hóa một cách khó hiểu khiến các fan của bản gốc sôi máu và người xem khó chịu. Dù nhận được rất là nhiều ý kiến phản ứng mạnh mẽ nhưng dường như các trang review
phim vẫn không có động thái cải thiện chất lượng lời bình, tôn trọng phim gốc. Về lâu dài, trào lưu này sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến những sản phẩm nghệ thuật chân chính. Mỗi bộ phim lên sóng đều mong được sự ủng hộ, thấu hiểu những thông điệp, công nhận nỗ lực của các diễn viên, biên kịch, đội ngũ sản xuất đã bỏ ra. Thế nhưng trào lưu review phim lại khiến khán giả mất đi trải nghiệm cần có, mất đi cảm xúc vào những phút cao trào phim. Mặt khác, người xem bị dẫn dắt bởi quan điểm của người bình sẽ dễ hiểu sai vấn đề, cho rằng bộ phim đó không đáng theo dõi nữa. Hình thức review phim còn bị cho rằng đã làm biến thể một tác phẩm điện ảnh, làm méo mó đi nội dung và thông điệp gửi gắm qua diễn xuất của các nhân vật xuyên suốt bộ phim. Bởi lẽ những cảnh đặc tả cảm xúc hay là hội thoại của diễn viên hay các pha twist trong phim đều bị lừa cả. Đặc biệt, một số trang review muốn câu kéo, tăng lượt theo dõi đã phiên dịch sai câu thoại của nhân vật, dùng những động từ, tính từ mạnh có nghĩa trái ngược hoàn toàn so với bản gốc. Nếu tình trạng spoil phim trá hình như vậy tiếp tục kéo dài thì có thể coi đây là hành động xâm phạm bản quyền nghiêm trọng, ảnh hưởng tới tâm huyết, chất lượng, doanh thu của các bộ phim. Bởi vậy, không phải ngẫu nhiên mà mọi người đang kêu gọi ngăn chặn các tác động xấu của trào lưu review phim để bảo vệ nền công nghiệp điện ảnh nói chung, để tạo lực cho các bộ phim chất lượng được đầu tư bài bản nói riêng tiếp tục ra mắt. Review phim mang đến cho người xem một trải nghiệm mới, người ủng hộ vẫn có, người phê phán tẩy chay cũng không thiếu. Với một số người, tác phẩm điện ảnh như là đứa con của đạo diễn, đến được với người xem một bản hoàn chỉnh mới thực sự là thành công và viên mãn. Người trân trọng giá trị của bộ phim sẽ có cách lựa chọn nói không với review phim. Người bận rộn nhưng vẫn cần giải trí sẽ tặc lưỡi cho qua và tiếp tục chìm đắm vào những video ngắn dưới 15 phút. Cuối cùng là nên ủng hộ hay là tẩy chay đây? Thật ra mỗi bộ phim công chiếu trước khán giả đều trải qua vô số khâu như là lên kịch bản, lựa chọn đạo diễn và diễn viên phù hợp, sau đó còn phải tìm nhà đầu tư và một thời gian dài nữa để quay phim, chỉnh sửa hậu kỳ, cuối cùng mới được lên sóng. Bởi vậy, nếu đã quyết định đi xem phim thì bạn nên xem một cách trọn vẹn, vừa dành cho mình một khoảng thời gian thư giãn, thưởng thức đúng nghĩa, vừa ủng hộ nhà sản xuất. Mặt khác, khi điện ảnh ngày càng dễ tiếp cận thì càng nhiều người có xu hướng muốn được nêu lên nhận xét và chia sẻ nó đến với những người xung quanh. Lựa chọn tham gia trào lưu review phim hay không là quyết định của bạn. Tuy nhiên, hãy luôn phân biệt đúng thế nào là spoil, phá hoại trải nghiệm của người xem, khác với giới thiệu bộ phim đó cho họ. Hãy luôn là một người review có tâm các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.